Hôm nay ngày 11 tháng 4 năm 2021, một ngày Chủ nhật của trung tuần tháng 4. Mời quý vị đồng hành cùng chúng tôi trên con đường mà trước đây rất nhiều người sống từ Gia Kiệm đến Phương Lâm đều biết đến và có thể đã từng đi qua. Con đường xưa đã đi qua, chứa đựng nỗi lòng của bao người, những mất mát chia ly và rất nhiều cảm xúc. Một con đường nối liền từ giấc mơ Gia Kiệm đến Bầu Hàm, ra ngã ba sông Thao để vào xa lộ Biên Hòa. Một con đường xuyên qua những vườn chuối bạt ngàn và những khu đất nông nghiệp đồi dốc toàn sỏi đá. Một con đường chất chứa bao buồn thương của những ngày tháng tư xưa. Hôm nay chúng ta sẽ đi ngược lại từ ngã ba sông Thao đến Gia Kiệm qua Bầu Hàm để nghe lòng mình có chút gì vấn vương. Và trên đường mời quý vị cùng chúng tôi tham quan hai ngôi thánh đường. Đó là nhà thờ giáo xứ Bầu Hàm và giáo xứ Đức Mẹ Vô Nhiễm thuộc giáo phận Xuân Lộc. Những giáo xứ mới được thành lập sau này nơi những vùng xa xôi hẻo lánh. Sau đây là đôi nét về giáo xứ Bầu Hàm, quá trình hình thành và phát triển. Năm 1969, một số gia đình Công giáo từ Bến Tre đến Bầu Hàm để lập nghiệp, chủ yếu là làm rẫy, đi sắt thuốc thuê và làm mướn. Trong những năm mới thành lập, nơi đây còn gặp rất nhiều khó khăn trong các sinh hoạt tôn giáo do ảnh hưởng của chiến tranh. Mãi đến năm 1977, được linh mục Tô Ma Nguyễn Văn Thân đã ban các bí tích cho những con em Bầu Hàm tại giáo xứ Hòa Bình, và Ngài còn nhờ các sơ dòng Bánh Thánh Giá Bắc Ninh vào giúp đỡ. Năm 1980, theo đề nghị của linh mục Tô Ma, Đức Giám mục Đa Minh Nguyễn Văn Lãng đã giao giáo họ Bầu Hàm cho linh mục Phêrô Phạm Thanh Quốc coi sóc. Từ năm 1997 đến năm 1998, linh mục Vicente Nguyễn Thành Công, phó sứ Quảng Tâm, trực tiếp phụ trách giáo họ Bầu Hàm. Từ 15 tháng 9 năm 1998, linh mục Gioan Bautista Lại Anh Tuấn, linh mục xứ Quảng Tâm, tiếp tục phụ trách giáo họ Bầu Hàm. Đến năm 2008, giáo họ biệt lập Bầu Hàm đã được nâng lên hàng giáo xứ. Tháng 12 2009, Đức Giám mục Đa Minh Nguyễn Chu Trinh bổ nhiệm linh mục Du Xe Nguyễn Thái Cường làm linh mục chánh xứ Tiên Khởi. Suốt gần 10 năm hoạt động truyền giáo và xây dựng giáo xứ, linh mục Du Xe đã biến đổi mảnh đất vùng sâu này trở thành nơi quy tụ giáo dân Bầu Hàm như ngày nay. Tỷ lệ giáo dân rất ít, 708 người, theo báo cáo thường nêu năm 2012, trên gần 20.000 người thuộc hai xã Bầu Hàm và Sông Thao, chiếm tỷ lệ 3,5%. Ngày 4 tháng 10 năm 2018, linh mục Martin Phạm Hồng Duy Anh về giáo xứ Bầu Hàm thay cho linh mục Du Xe. Ngày 10 tháng 9 năm 2020, Đức Giám mục Du Xe Đinh Đức Đạo bổ nhiệm linh mục Du Xe Nguyễn Anh Tuấn thay cho linh mục Martino Phạm Hồng Duy Anh, chuẩn bị đi một vụ nước ngoài. Ngày 22 tháng 9 năm 2020, linh mục Du Xe Nguyễn Anh Tuấn, trước đây là phó sứ giáo xứ Suối Nho, nay về giáo xứ Bầu Hàm. Hy vọng sức trẻ của linh mục sẽ thổi thêm bầu sinh khí mới mẻ cho giáo xứ Bầu Hàm ngày càng phát triển hơn, xứng đáng là điểm truyền giáo của giáo phận. Các cơ sở về sinh hoạt của giáo xứ. Hiện nay giáo xứ đã có ngôi thánh đường diện tích 20x8 được xây dựng vào năm 1996 và được Đức Giám mục Phaolô Maria Nguyễn Minh Nhật làm phép. Ngôi nhà xứ được xây dựng dưới thời linh mục Vicente Nguyễn Thành Công và được linh mục Cố Phêrô Phạm Thanh Quốc hỗ trợ. Giáo xứ Bầu Hàm thuộc vùng sâu vùng xa, giáo dân sống rải rác khắp nơi, thêm vào đó đa phần là người Hoa. Việc truyền giáo còn gặp rất nhiều khó khăn do thiếu phương tiện cũng như nhân lực để hoạt động trong lĩnh vực truyền giáo. Giáo xứ mong có một tu hội về giúp đỡ, vì giáo xứ là một địa bàn có 99% là người Hoa. Địa dư. Nhà thờ Bầu Hàm thuộc ấp Tân Hợp, xã Bầu Hàm 1, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
đông giáp núi Sóc Lu, tây giáp xã Sông Thao, nam giáp xã Bầu Hàm 2, bắc giáp xã Cây Gáo. Trong đó có 771 giáo dân, chia ra làm 4 giáo khu. Linh mục qua các thời kỳ: Linh mục Thomas Aquino, Nguyễn Văn Thân từ năm 1977 đến năm 1985. Linh mục Phêrô Phạm Thanh Quốc từ năm 1985 đến năm 1997. Linh mục Vinh Sơn Nguyễn Thành Công từ năm 1997 năm 1998. Linh mục Gioan Bautista Lại Anh Tuấn từ năm 1998 đến năm 2004. Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Bửu Khánh từ năm 2004 đến 2007. Linh mục Đa Minh Nguyễn Văn Lâm từ năm 2008 cho đến 2011. Linh mục Chư Xe Nguyễn Thái Cường tháng 12 2009 cho đến ngày 3 tháng 9 năm 2018. Linh mục Martino Phạm Hồng Duy Anh ngày 4 tháng 9 năm 2018 cho đến ngày 8 tháng 9 năm 2020. Và linh mục đương nhiệm là Du Xe Nguyễn Anh Tuấn từ ngày 8 tháng 9 năm 2020 đến nay. Giáo xứ Đức Mẹ Vô Nhiễm, quá trình hình thành và phát triển. Từ năm 1976, vì nhu cầu cuộc sống mới, mọi người đều nhận thấy không thể phát triển trong một nơi đất chật người đông, nên một số giáo dân thuộc giáo xứ Võ Dõng cùng với những người từ các nơi khác đã di cư và lập nghiệp tại ấp Võ Dõng 3, xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất. Cuối năm 1976, nơi đây đã có khoảng 40 gia đình Công giáo sinh sống. Họ quy tụ với nhau thành lập một xóm đạo, cùng nhau gìn giữ đức tin qua việc cầu nguyện và đọc kinh. Ngày 10 tháng 2 năm 1987, xóm đạo chọn Thánh Vicente làm mục mạng và được gọi là xóm đạo Vicente. Cùng năm, xóm đạo đã xây dựng Đại Thánh Vicente và một nhà nguyện để có nơi quy tụ cầu nguyện. 3 năm sau, linh mục Gioan Bautista Võ Thanh Tùng đã quyết định nâng xóm đạo Vicente lên thành giáo họ trực thuộc giáo xứ Võ Dõng và đổi tên thành giáo họ Mẹ Vô Nhiễm. Ít năm sau, giáo họ trùng tu nhà nguyện, cơi nới thêm chiều dài cũng như chiều rộng để đáp ứng nhu cầu của cộng đoàn, đồng thời xây dựng thêm tháp chuông. Đến ngày 25 tháng 12 năm 1993, linh mục Du Xe Hoàng Đức An dâng thánh lễ đầu tiên tại nhà nguyện này. Và kể từ đó, tại nhà nguyện của giáo họ Mẹ Vô Nhiễm có các thánh lễ vào các chiều Chủ nhật hàng tuần. Ngày 12 tháng 5 năm 2013, Đức Giám mục Đa Minh Nguyễn Chu Trinh nâng giáo họ Mẹ Vô Nhiễm lên thành giáo họ biệt lập. Một năm sau, vào ngày 12 tháng 5 năm 2014, Đức Giám mục Đa Minh nâng giáo họ biệt lập Mẹ Vô Nhiễm lên thành giáo xứ. Linh mục Đa Minh Trần Công Hiển quản nhiệm giáo xứ Mẹ Vô Nhiễm. Với sự nhiệt thành và hăng say mục vụ, linh mục Đa Minh từng bước đưa các sinh hoạt của giáo xứ mới đi vào ổn định và nề nếp hơn. Địa dư: đông giáp xứ Võ Dõng, tây giáp Bầu Hàm, bắc giáp xứ Phát Hải, nam giáp xứ Thanh Sơn. Diện tích là 2,98 km². Dân số có 2.130 người, trong đó 429 gia đình Công giáo, gồm 1.820 giáo dân. Tỷ lệ chiếm 85,4%. Các linh mục phụ trách: linh mục Đa Minh Trần Công Hiển từ năm 2012 đến 2014, linh mục Francisco Xavier Nguyễn Văn Lắm từ 2014 đến ngày 8 tháng 9 năm 2020, linh mục đương nhiệm Vinh Sơn Nguyễn Thế Cường từ ngày 8 tháng 9 năm 2020 đến nay.
vị thật nhiều bình an trong cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chuyến đi sau.